Kính thưa quý vị, bạn tự hỏi tại sao một người nào đó giỏi giang, thông minh đến vậy? Đơn giản vì họ đã áp dụng 4 quy luật thú vị sau đây vào cuộc sống của chính mình. Kính thưa quý vị, 4 quy luật của người thông minh thường hay dùng. Thứ nhất, hiệu ứng lồng chim. Nhà tâm lý học người Mỹ William James và nhà vật lý Carson là một đôi bạn thân. Một ngày James nói sẽ có mẹo buộc Carson phải nuôi một con chim. Carson nghe nhưng mà không có tin. Đến sinh nhật của người bạn thân, James tặng cho Carson một chiếc lồng chim rất là đẹp. Nhà vật lý treo nó ở trong phòng khách. Vài ngày sau, Carson phát hiện ra rằng bất cứ ai đến chơi, khi nhìn thấy cái lồng chim sẽ đều hỏi: "Ủa, con chim ở trong lồng đâu?" Carson ban đầu rất là nhẫn nại, sẽ nói về xuất xứ chiếc lồng. Nhưng sau đó bắt đầu cảm thấy vô cùng nó phiền phức khi ngày nào cũng phải giải thích. Cuối cùng anh quyết định đi mua một con chim và thả vào trong lồng. Đó chính là hiệu ứng lồng chim. Hiệu ứng lồng chim có nghĩa là nếu một người vô tình có cái thứ mà họ không cần, để tránh lãng phí hoặc vì một cái lý do nào đó khác, họ sẽ tiếp tục bổ sung thêm những cái thứ họ cũng không cần một cách có ý thức hoặc vô thức. Đặc điểm của hiệu ứng lồng chim là những tín hiệu tâm lý nó tạo ra có thể ảnh hưởng đến cái hành vi của chúng ta. Thế nên những người thông minh thường sẽ tận dụng điều này để giúp bản thân hình thành những cái thói quen tốt. Ví dụ như đọc một cuốn sách chẳng hạn. Một cuốn sách mà mở sẽ khiến cho bạn háo hức đọc hơn là một cuốn sách nó đã đóng lại. Vì vậy, bạn có thể có ý nghĩ rằng là cuốn sách nó đã mở rồi, tốt hơn là nên đọc nó. Thói quen đọc sách cũng xuất phát từ cái việc mình sẽ mua cuốn sách về và tìm tòi nó. Và hiệu ứng lồng chim này cũng là một cái nghệ thuật mà các nhà kinh doanh thường hay áp dụng để làm trong chiến lược marketing của mình. 2. Luật Kaplan. Nhà văn Anh Rudyard Kaplan đã nói: phát hiện vấn đề luôn quan trọng hơn giải quyết một vấn đề. Viết ra vấn đề là bạn đã giải quyết được nó một nửa. Ở Mỹ có câu chuyện khá nổi tiếng. Công ty Ford có một dây chuyền phải ngừng hoạt động do động cơ nó bị hư hỏng. Công ty đã cử rất là nhiều kỹ sư để sửa nhưng không ăn thua. Cuối cùng nhờ đến Steinmeier, người sau này là một giáo sư nổi tiếng. Steinmeier chậm rãi quan sát động cơ, sau đó vẽ một đường thẳng tại một vị trí trên bản vẽ, rồi nói: thiếu một cuộn cảm biến ở đây. Sau khi phía Ford thay thế cuộn dây, động cơ tiếp tục hoạt động ổn định. Người giám đốc vô cùng vui mừng, hỏi Steinmeier chi phí. Ông trả lời 10.000 đô. Thời đó các kỹ sư hàng đầu của Ford chỉ kiếm được 5 đô mỗi tháng. Ông giám đốc khựng lại. Steinmeier viết vào một tờ giấy dòng chữ thế này: vẽ một đường 1 đô. Biết nơi để vẽ đường đó là 10.000 đô. Biết chuyện, chủ tịch Ford không chỉ chấp thuận trả tiền Steinmeier mà còn mời ông về làm việc. Cuộc sống là như vậy. Khi bạn thấy ai đó giải quyết vấn đề một cách rất là đơn giản, bạn nghĩ là mình có thể làm được. Nhưng thực tế khó hơn rất nhiều lần. Nhà bác học Einstein đã kết luận việc khám phá vấn đề có ý nghĩa hơn tất cả. Chúng ta thường rối lên khi gặp vấn đề nhưng lại không muốn yên lặng suy nghĩ trong vài chục phút. Thế nên những người giỏi giang, thông minh nhất không phải người hành động đầu tiên, mà là người chịu suy nghĩ để phát hiện ra vấn đề nhanh nhất. 3. Hiệu ứng ấn tượng ban đầu. Nếu một người để lại ấn tượng tốt trong lần giao tiếp ban đầu, thì những lần sau đó mọi người sẵn sàng tiếp xúc với anh ta. Hiệu ứng đơn giản này ai cũng biết, nhưng nó lại mang theo những quy luật tâm lý phong phú. Theo nghiên cứu của khoa học,
Não bộ giúp ta dán nhãn, tức là mình phân loại sắp xếp những người và những sự vật, sự việc mà chúng ta nhìn thấy. Khi tiếp xúc với các đối tượng đó, chúng ta sẽ hình thành một cái khuôn khổ nhận thức ở trong tâm trí. Một khi đã hoàn thiện thì rất khó để thay đổi. Do đó, hiệu ứng ấn tượng ban đầu vô cùng quan trọng. Mà chỉ cần nắm bắt chính xác nó, bạn có thể ra một bầu không khí tích cực giữa các cá nhân, và từ đó có được những yếu tố thuận lợi cho cuộc sống, cho sự nghiệp của mình. 4. Định luật bức tượng biết lắng nghe. Trong các tích cổ của Trung Hoa có truyền, một nước nhỏ cống hiến cho Đường Huyền Tông 3 bức tượng người bằng vàng. Bề ngoài trông rất là giống nhau, nhưng trong đó có một bức quý nhất. Rất nhiều đại thần tham gia vào việc phân loại nhưng đều không thành công. Cuối cùng, có một vị đại thần lấy 3 sợi tơ đặt vào tai của 3 bức tượng. Bức tượng thứ nhất, sợi tơ rơi ra từ chiếc tai ở bên kia. Bức tượng thứ hai, sợi tơ rơi ra từ miệng. Bức thứ ba, sợi tơ lại rơi xuống bụng. Vị đại thần nói bức thứ ba này là quý nhất. Ông giải thích 3 bức tượng tượng trưng cho 3 loại người. Kiểu thứ nhất là nghe tay trái thì ra tay phải, hoàn toàn không biết lắng nghe. Loại thứ hai, nghe gì thì nói thế, thiếu suy nghĩ. Chỉ có kiểu người thứ ba biết lắng nghe, giữ trong lòng để ngẫm nghĩ. Như vậy mới là khôn ngoan nhất. Như người xưa nói, người khôn ngoan không khoe việc mình làm, nước thâm sâu không bao giờ cho thấy đáy. Chính là như vậy. Kính thưa quý vị, phần chia sẻ của tôi đến đây là hết. Xin cảm ơn tất cả quý vị chúng ta đã lắng nghe và đón xem. Nếu như quý vị thấy hay, hãy like và chia sẻ gieo hạt cho nhiều người được biết. Quan trọng là nhớ đăng ký kênh và bấm chuông thông báo để nhận những cái bài tiếp theo ở sau này. Và quý vị cũng nên cho tôi biết ý kiến suy nghĩ của quý vị về cái chủ đề này nó như thế nào. Xin cảm ơn tất cả quý vị.